Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Thư Bảo Channel. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu những cái wishie giấy và wishie 3D nha. Thì mình sẽ tổng hợp những cái wishie của kênh của mình luôn nha. Đây là cái rổ wishie hôm nay nha. Thì đầu tiên mình có đó chính là một cái em bánh cầu vồng. Các bạn cho mình đây nha mọi người, em wishie 3D cầu vồng này có hai hình trái tim, một hình là màu đỏ màu hồng và một hình là màu hồng màu đỏ nha. Thì ở trên đây thì có màu xanh lá, ở bên đây thì có màu vàng, ở dưới đây thì cũng có màu xanh lá màu hồng nè mọi người, và ở đây có một màu xanh biển rất là cháy này. Màu nhỏ thôi. Đây khá là slow. Tiếp theo đó chính là một em bánh đậu đỏ 3D. Thì cái em này thì bóp nó hơi bị ác đấy. Đây khá là slow. Tiếp theo đó chính là một em YouTuber khá là slow. Thì em này có trang bị nha, em nào mình đóng bọc thì mình sẽ giới thiệu luôn. Tiếp theo đó chính là một em combo này, bánh mì sandwich và một cái bánh flan có số 11 tuổi nha mọi người. Tiếp theo thì là một cái hộp quà tặng. Đây có cái đôi rất xinh luôn nè, khá là slow, hơi mềm. Tiếp theo đó chính là một cái combo này nha. Combo này là combo kem cầu vồng và chuối vàng nha. Đây chuối này khá là cứng mà em này không có slow. Tiếp theo đó chính là một em kem cầu vồng ha. Em kem cầu vồng này rất khá là slow và rất mềm. Đây nha. Tiếp theo đó chính là một cái combo trong cái bị này. Combo rồi có là một cây kem ốc quế 2 tầng, hương dâu và hương chuối. Khá là mềm, không có slow nha. Tiếp theo đó chính là một cái bút chì của Việt Nam, bút chì màu á. Em này thì khá là slow. Tiếp theo đó chính là một em panda xanh như xin luôn nè, khá là slow và hơi rất mềm luôn. Em này em bự không? Bự gần bằng cái mặt này luôn á. Cuối cùng đó chính là một miếng dưa hấu chú hề kinh dị lắm, hai con mắt rất là to luôn. Cái này thì không có slow, hơi cứng. Tiếp theo
chính là một em donut cốm cầu vồng. Khá là slow nhưng mà hơi cứng. Tiếp theo mình sẽ lấy ra hết luôn nha. Các bạn cho mình tí. Thì đây là cái oxy màu vàng mà nó bị rách á. Bây giờ thì nó bị dơ rồi nhưng mà nó rất là slow luôn. Không biết tại sao nó rách luôn. Rồi, tiếp theo đó chính là một cái em nực lon Pepsi 3D. Đây, nó chữ Pepsi. Khá là cứng nhưng mà hơi slow. Nó có cái hơi. Tiếp theo đó chính là một em ngôi sao có chân có tay có mắt có mũi ha. Đang học bài này. Học toán. Em này thì không slow nhưng mà hơi cứng. Tiếp theo đó chính là một một cái điện thoại Oppo A7 màu hồng rất xinh này. Cái màu nền của nó ở đây nó có 18 giờ 22 phút là 6 giờ 22 rồi, nhưng mà không phải đâu nha. Bây giờ thì giờ trưa hay là 12 hay là 11 giờ gì đó mình cũng không biết. Đây em này thì khá là slow. Và sau thì có màu hồng này. Em này mini nha. Tiếp theo đó chính là một em bút chì cũng mini luôn này. Có một gươm màu đỏ và cái cây màu xanh lá. Ở đây nó có một cái màu da cam cam. Đây là cái màu đen. Cái này thì hơi mềm nhưng mà không biết có slow không. Cái này thì không có slow lắm. Đây. Tiếp theo đó chính là một cái nút Zalo. Ở trên này có chữ Zalo này. Cái chữ O thì bị mất một chút xíu tại vì không đủ giấy. Cái này thì khá là slow. Cái này không có slow hay sao, mà hơi mềm. Tiếp theo đó chính là một em cái ốp gương điện thoại có hai mặt nha, rất xinh nè. Màu hồng và màu xanh. Cái này thì khá là slow. Tiếp theo đó chính là một em kem đánh răng 3D luôn. Em này thì hơi cứng nhưng mà không có slow. Màu hồng. Ở trên đây thì không có vẽ cái kem lên á, tại vì rất là khó cho nên là mình cũng có làm. Mặt cũng xinh nè, hai cái má hồng này. Tiếp theo đó chính là một em bánh cuộn gấu. Thì mình quên cái vẽ cái dầm của bánh cuộn rồi, nên các bạn thông cảm nha. Em này thì khá là slow và mềm lắm luôn á.
theo đó chính là một em bánh cầu vồng. Em bánh cầu vồng này á, thì bằng 3D ha. Đây, mà bóp cái xong nó bị dính lại, cho nên không có bóp dám mạnh, không có dám bóp mạnh luôn. Nhưng mà em này cũng mềm, hơi slow thôi, bỏ hơi ít bông bòn vào. Hai cái cuối cùng đó chính là hai cái siêu thật, hai cái bánh mì. Đầu tiên là bánh mì màu xanh, nó hơi dơ, khá là slow, siêu mềm nữa. Tiếp theo đó chính là cái bánh mì màu xanh biển, nhưng mà cái mặt thì đỡ dơ hơn, cũng slow và siêu mềm luôn. Hai em này có mốc khó hết nha mọi người. Thì video của mình đến là hết. Thì bạn nào thứ hai thì hãy like và subscribe cho kênh của mình nha. Bye bye.